Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nhiệt độ thật sự quá nóng. Nhiệt độ toàn cầu tăng vọt. Ban đầu không ai để ý đến thảm họa này. Cho đến khi thành phố mất nước, mất điện. Lúc đó mới phát hiện ra thảm họa tận thế này chỉ mới bắt đầu. Nhiệt độ cao nhất hôm nay là 42 độ. Kính mong các cư dân hạn chế ra ngoài. Hãy đề phòng say nắng. Nhìn vào tin nhắn của trung tâm khí tượng trên điện thoại, tôi rơi vào hoảng loạn. Không ai ngờ được rằng nhiệt độ cao 40 độ kéo dài nửa tháng. Hôm nay lại tiếp tục tăng. Nhiệt độ trong phòng dần dần tăng cao. Chưa đầy 10 phút, nhiệt độ trong phòng đã lên hơn 30 độ. Nhìn chiếc điều hòa ngừng hoạt động. Lúc này tôi đã đổ mồ hôi ướt đẫm. Tôi vội vàng đi vào phòng tắm suối nước lạnh. Mới cảm thấy dễ chịu hơn một chút. Nhưng vừa ra khỏi phòng tắm không lâu, tôi lại ướt đẫm mồ hôi. Không còn cách nào khác, tôi đành mở tủ lạnh để giảm nhiệt. Tôi thậm chí ngồi trước tủ lạnh, vừa giải nhiệt vừa lướt mạng cho đỡ chán. Nhưng một lúc sau, hơi lạnh của tủ lạnh cũng dần biến mất. Tôi bắt đầu cảm thấy nóng bức khắp người, giống như đang bị sốt cao. Hơi thở qua mũi cũng nóng rực. Nếu không có điện sớm, tôi thật sự sẽ bị sốc nhiệt. Nhiều người không chịu được cái nóng. Họ lái xe tìm nơi tránh nóng. Tôi cũng gọi một chiếc xe. Nhưng ứng dụng đặt xe báo phải chờ đến 1 giờ. Chẳng lẽ khu vực này cũng mất điện sao? Tôi nhanh chóng mở Weibo để xem tin tức địa phương. Toàn là những bài viết than phiền về mất điện. Theo vị trí hiển thị, hầu như cả thành phố đều mất điện. Vậy thì cũng không cần đi tìm nơi tránh nóng nữa. Hơn nữa ra ngoài còn có nguy cơ bị say nắng. Mất điện rồi có khi nào mất nước không? Nghĩ đến đây tôi vội vàng chạy vào phòng tắm. Mang hết tất cả các thùng chứa ra để đựng nước. Bồn nước và xô đều đổ đầy. Khi đổ nước vào bồn tắm, chỉ vừa đổ được một nửa, nước đã bắt đầu yếu dần. Cuối cùng chỉ còn vài giọt nhỏ xuống, đúng là dừng cấp nước. Quả nhiên mất nước thật rồi. Tôi cảm thấy may mắn vì mình đã phản ứng kịp thời. Dù sao thì bây giờ cũng đã mất điện. Ở ngoài trời cũng nóng nực. Tôi quyết định ngâm mình trong bồn tắm để hạ nhiệt. Bình tĩnh chờ đợi điện được khôi phục. Không biết từ lúc nào tôi đã ngủ quên bên bồn tắm. Khi tỉnh dậy xung quanh tối đen như mực. Tôi hoảng hốt bỏ ra khỏi bồn tắm. Lần mò trên tường tìm công tắc và ấn thử. Đèn vẫn không sáng. Điện thoại cũng hết pin. Tôi cuốn khăn tắm, mò mẫm vào phòng ngủ. Bật đèn sạc đầu giường lên. Cuối cùng có được chút ánh sáng. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Mở rèm cửa nhìn ra ngoài, cả khu đều tối om. Chỉ có vài nhà có ánh sáng. Nhưng ánh sáng rất yếu ớt. Dù mặt trời đã lặn, nhưng gió ngoài trời vẫn nóng rát. Thổi một lúc tôi lại toát mồ hôi. Tôi vội đóng cửa sổ lại. Cả đêm không ngủ được. Sáng hôm sau, tôi bị cái nóng đánh thức. Và tôi cảm nhận được, nhiệt độ hôm nay rõ ràng còn cao hơn hôm qua. Mất điện trên diện rộng như thế này, có lẽ đêm qua người ta đã sửa chữa rồi. Tôi đoán chắc chiều nay sẽ có điện lại. Không vội. Tôi cầm hộp cơm tự nấu đi vào phòng tắm. Giữa trưa khi mặt trời nóng nhất, tôi cảm giác nước trong bồn tắm đã thành nước nóng. Thật sự không thể ngồi yên được. Đúng lúc đang lo lắng, bên tai vang lên tiếng xe cứu thương. Sau đó là tiếng xe cảnh sát. Trong lòng tôi bắt đầu cảm thấy lo lắng. Đã đến chiều rồi, nhưng vẫn chưa có điện. Nước uống của tôi cũng đã hết. Tôi sống ở tầng 32. Chỉ nghĩ đến việc đi thang bộ là tôi đã từ bỏ. Dù sao trong phòng tắm cũng còn nước tôi hứng sẵn. Trong tình huống này thì chẳng cần biết nước có uống được không. Chỉ cần có nước uống là tốt rồi. Vấn đề nước đã giải quyết. Nhưng bụng nhanh chóng réo đói. Tôi vừa kéo rèm cửa sổ lên một chút, liền cảm thấy da bị bỏng rát, như bị ấn chặt xuống. Tôi chỉ có thể liên tục uống nước, cố gắng chịu đựng cho đến khi mặt trời lặn.
nhưng nhiệt độ ngoài trời vẫn rất cao. Tôi buộc phải xuống tầng. Đến cửa hàng tạp hóa ở cổng khu. Đang định đi vào, chủ cửa hàng bước ra từ trong, đóng cửa hàng lại. Không còn gì nữa đâu, ở đây bán hết sạch rồi. Bạn đi đi. Tôi cũng phải đóng cửa về nhà đây. Tôi lập tức cảm thấy chuyện không ổn. Vội vàng chạy đến siêu thị lớn. Siêu thị đông nghịt người. Vì mất điện nên tối đen như mực. Nhiệt độ trong siêu thị cũng rất cao. Tôi chưa kịp chen vào đã cảm thấy nóng đến hoa mắt. Đành bỏ cuộc. Tôi đứng thở dốc bên đường. Từng đợt người đông nghịt lướt qua tôi. Cứu với, có người ngất xỉu rồi. Có bác sĩ nào không? Ở đây có người ngất rồi. Mau gọi 120, kêu xe cứu thương đi. Tôi quay đầu nhìn về hướng phát ra tiếng kêu. Trong bóng tối không nhìn rõ gì cả. Đường phố đầy xe cộ và người qua lại. Tiếng ồn ào kèm theo tiếng khóc. Không xa còn có tiếng còi cảnh sát và cứu thương. Tiếng còi inh ỏi. Thành phố bỗng trở nên xa lạ. Tôi biết làm gì đây? Tôi không thể chen vào siêu thị. Nhưng tôi sắp mất đi vì đói. Ngoài siêu thị ra, còn nơi nào có đồ ăn nữa? Tất cả các cửa hàng quanh đây đều đóng cửa vì mất điện. Khi tôi đang tuyệt vọng bên đường, tôi bỗng nhớ đến người yêu cũ Mã Bất Phiền, chia tay đã nửa năm. Lúc này tôi tranh thủ khi mặt trời lặn, lái xe trong cái nóng khủng khiếp, hướng về nhà của Mã Bất Phiền. Trước đây sợ tai nạn nên không dám lái xe. May mà giờ đường không còn nhiều xe. Tôi nhanh chóng đến trước cửa nhà Mã Bất Phiền. Cả người tôi đẫm mồ hôi. Thở hổn hển, điên cuồng gõ cửa nhà anh ấy. Mã Bất Phiền mở cửa. Tôi thấy anh ấy đang cầm một cây kem. Tôi lập tức giật lấy. Không thèm để ý đến ánh mắt ngạc nhiên của anh ấy. Tôi ngấu nghiến ăn hết cây kem. Cuối cùng tôi cũng sống lại. Không sao chứ? Mã Bất Phiền rõ ràng chưa biết bên ngoài đã xảy ra chuyện gì. Cũng cảm thấy rất khó hiểu khi tôi đến. Sau khi ăn hết cây kem của anh ấy, tôi lao vào phòng uống cạn một chai nước. Hồi sức xong, tôi vừa kể cho anh ấy tình hình hiện tại, vừa quan sát kho dự trữ trong nhà anh ấy. Nhìn thấy kệ bếp đầy ắp, toàn các loại thực phẩm ăn liền. Tôi vui mừng khôn xiết. Đói không? Đi tắm đi. Tôi nấu mì cho. Lúc này tôi cảm thấy hơi ngại, lặng lẽ vào phòng tắm. Lúc này đây, tôi tận hưởng vô cùng khoảnh khắc tắm mát này. Mệt mỏi trên người như được rửa trôi. Tắm xong mới nhận ra không có quần áo thay. Bộ đồ mặc đến đây đã ướt đẫm mồ hôi. Thậm chí còn bốc mùi khó chịu. Tôi không thể mặc lại được. Nguyệt Nguyệt, quần áo tôi để ngoài cửa rồi. Giọng của Mã Bất Phiền vang lên từ ngoài cửa. Sau khi mặc xong quần áo, tôi phát hiện đó chính là chiếc váy ngủ cũ của tôi. Anh ấy vẫn giữ nó, chưa vứt đi. Ra khỏi phòng tắm, tôi ngửi thấy mùi thơm nước mũi. Nhìn thấy mì và đồ ngọt trên bàn, nước miếng tôi chảy ròng. Tôi ăn ngấu nghiến những món ngon trên bàn. Lúc này đây, tôi chẳng còn để ý gì đến dáng vẻ thục nữ nữa. Với miếng cuối cùng nuốt xuống bụng, cuối cùng tôi cũng hồi sức. Thời gian đã là nửa đêm. Tôi cũng mệt đến không chịu nổi. Thế là hai chúng tôi nằm ngủ ngay trên giường. Sáng hôm sau, tôi hỏi Mã Bất Phiền còn nhiều đồ dự trữ không. Anh ấy cười và nói với tôi: Yên tâm đi, ở đây không thiếu đâu. Tuyệt đối không để em đói. Để tôi dẫn em đến căn phòng bí mật xem đồ dự trữ. Bước vào phòng chứa đồ của Mã Bất Phiền, tôi kinh ngạc đến sững người. Trong phòng có một chiếc tủ đông lớn. Một bên kệ đầy các loại đồ uống. Dưới đó chất đầy kem. Bên còn lại là các loại thực phẩm đông lạnh. Nhìn thấy lượng đồ dự trữ trong nhà anh ấy, tôi cảm thấy yên tâm hơn rất nhiều. Nhưng dù có vui mừng, nhiệt độ vẫn không giảm chút nào. Mồ hôi tôi ròng ròng chảy từ má xuống. Nóng đến mức tôi sắp chịu không nổi.
Cái nóng thế này, liệu tôi và Mã Bất Phiền có thể chịu đựng được bao lâu? Lại thêm một ngày trôi qua. Dù đã là ban đêm, nhưng nhiệt độ vẫn không hạ nhiều. Mã Bất Phiền, anh nghĩ nếu nhiệt độ tiếp tục như thế này, có phải tận thế thật không? Sao có thể chứ? Chắc năm nay do ảnh hưởng của khí lưu nên mới xảy ra hiện tượng thời tiết cực đoan thế này. Tôi tin nhà nước sẽ nhanh chóng kiểm soát được thôi. 56 độ C. Từ khi sinh ra tôi chưa từng nghe về nhiệt độ cao thế này. Nếu nước và điện không có lại, chúng ta sẽ chốt ở đây mất. Yên tâm đi, không sao đâu. Chúng ta sẽ ổn thôi. Khi đang nói chuyện, chúng tôi bỗng nghe tiếng hét từ hàng xóm phía trên. Cứu với, có người không ổn rồi. Tôi im lặng. Vì tôi biết, trong tình cảnh tận thế nóng bức thế này, việc tự bảo vệ mình đã rất khó, huống chi là giúp những người xa lạ. Tối nay, trong khu bị ảnh hưởng của cái nóng, cộng với việc mất nước và thực phẩm, đã có 3 người không chịu nổi mà nhảy lầu. Có vẻ như tận thế thật sự đã đến. Liệu tôi và Mã Bất Phiền có trở thành một trong những người nhảy lầu không? Thời gian trôi qua, nhiệt độ trong nhà cũng ngày càng cao hơn. Thở cũng cảm thấy khó khăn. Mỗi lần hít thở, phổi đều có cảm giác như bị bỏng. Mã Bất Phiền thấy sắc mặt tôi không tốt. Anh ấy hỏi, em có thấy không khỏe không? Bây giờ chắc chắn không thể ra ngoài. Việc cấp bách hiện giờ là tìm một nơi có nhiệt độ thấp hơn. Vừa nói, anh vừa đưa tôi cây kem. Ăn kem vào, tôi cảm thấy dễ chịu hơn chút. Cuối cùng tôi cũng có chút tỉnh táo để suy nghĩ. Khi tôi và Mã Bất Phiền đang đau đầu tìm nơi mát mẻ, thì chuông liên lạc ở cửa vang lên. Chú ý, các cư dân. Do thiết bị phát điện của khu này đã bị hư hỏng do nhiệt độ cao. Hiện tại không thể khôi phục điện. Mọi người có thể tạm thời xuống tầng hầm đậu xe để tránh nóng. Nhiệt độ tầng hầm 1 là 39 độ, tầng hầm 2 là 38 độ. Đúng rồi, còn tầng hầm... Sao tôi không nghĩ đến nhỉ? Tôi lập tức lấy túi xách, nhét vài chiếc bánh mì và chai nước, cùng với chìa khóa xe. Mang túi và kéo Mã Bất Phiền ra ngoài. May mà lúc đến tôi đã lái xe. Xe tôi vẫn đỗ trong tầng hầm. Cả xe của Mã Bất Phiền cũng ở đó. Khi chúng tôi xuống tầng hầm đỗ xe, Mã Bất Phiền đề xuất dùng xe tôi trước. Khi hết xăng xe tôi, ta dùng xe em. Như vậy chúng ta có thể kéo dài thêm chút thời gian. Tôi gật đầu đồng ý với đề xuất của anh ấy. Mã Bất Phiền nhanh chóng lên ghế lái, vào xe của mình, khởi động xe. Khi điều hòa trên xe hoạt động, nhiệt độ trong xe dần giảm xuống. Dù vẫn hơi ngột ngạt, nhưng ít nhất không còn quá nóng. Tôi yên lặng cảm nhận nhiệt độ mát hơn trong xe. Không biết thiên tai này sẽ kéo dài đến bao giờ. Mã Bất Phiền bật đài phát thanh trong xe. Theo thông tin, thời tiết cực đoan với nhiệt độ cao sẽ kéo dài thêm 1 tuần. Kính mong cư dân hạn chế ra ngoài. Tôi thở dài. Mã Bất Phiền tiếp tục chuyển kênh. Nhiệt độ tại Greenland gần đây bất thường, cao hơn trung bình các năm trước 30 độ C, dẫn đến băng tan với số lượng lớn. Toàn cầu, hiện tượng thời tiết cực đoan đã gây thiệt hại không đếm xuể. Thiệt hại kinh tế rất lớn. Các nhà khoa học dự đoán nhiệt độ cao nhất vẫn chưa đạt đến đỉnh. Mã Bất Phiền lặng lẽ tắt đài phát thanh. Nghe thêm cũng chẳng có ý nghĩa gì nữa. Toàn là những tin tức ngày càng tồi tệ, khiến người ta càng thêm lo lắng. Ngày càng nhiều người đi ngang qua xe của chúng tôi, càng nhiều xe được khởi động trong tầng hầm. Nhưng tôi bỗng nghĩ ra, nếu không có điện, hệ thống thông gió của tầng hầm liệu có đang hoạt động không? Khi tôi còn đang suy nghĩ, Mã Bất Phiền đột nhiên quay đầu nhìn tôi và nói, chúng ta phải quay lại tầng trên. Anh đang nói gì thế? Chúng ta không nên ở dưới này. Xe ở đây ngày càng nhiều, nơi này sẽ rất nhanh trở nên nóng bức và cực kỳ nguy hiểm. Tôi cũng nhận ra điều đó, vội vàng quan sát xung quanh. Tầng hầm chỉ có diện tích nhỏ và không có hệ thống thông gió,
Khí thải từ xe sẽ làm tăng nhiệt độ. Nồng độ carbon monoxide cũng sẽ tăng nhanh chóng. Đến lúc đó, nơi này sẽ còn nguy hiểm hơn ở trong nhà. Tôi chợt sững người. Nhưng tôi lập tức quyết định nghe theo lời Mã Bất Phiền. Tôi cùng anh ấy quay lại tầng trên, nhìn những người đi ngang qua. Tôi không kìm được mà nhắc nhở. Ở đây xe khởi động quá nhiều. Carbon monoxide sẽ sớm vượt ngưỡng. Tôi khuyên mọi người nên quay về nhà. Nhưng không ai để ý đến lời tôi. Họ cứ tiếp tục bước đi. Tôi thở dài một hơi. Tôi đã nhắc nhở rồi, nhưng không cần làm người hùng. Khi chúng tôi leo đến tầng 11, gặp nhân viên quản lý tòa nhà. Anh ấy ngạc nhiên khi thấy chúng tôi quay lên. Anh chị không nhận được thông báo sao? Chúng tôi đã nhận được rồi. Nhưng tầng hầm với nhiều xe khởi động sẽ dễ gây ra tai nạn nguy hiểm, nên chúng tôi quyết định quay lại tầng trên. Anh nên thông báo cho những người dưới hầm. Hãy cẩn thận với khí carbon monoxide vì nó sẽ nhanh chóng vượt ngưỡng an toàn. Quản lý dừng lại một lúc. Anh ấy có vẻ do dự, nhưng cuối cùng vẫn nói nhỏ, chúng tôi có nhiệt kế ở đây. Nhiệt độ ngoài trời không phải 56 độ, mà thực tế còn cao hơn nhiều. Cao hơn nữa, vậy thì sao mà chịu nổi? Nếu cao hơn nữa, chẳng phải nguy to rồi sao? Tôi và Mã Bất Phiền đang leo cầu thang một cách khó nhọc. Tôi đã mệt đến mức thở dốc không ngừng. Tôi có thể cảm nhận nhiệt độ xung quanh đang tăng nhanh. Hơi thở giống như bị giam trong một phòng tắm hơi. Những đợt sóng nhiệt ập vào lồng ngực. Nhiệt độ ngoài trời đã lên đến 56 độ thật sao? Con số này thực sự quá sức tưởng tượng. Làm sao nhiệt độ lại có thể tăng lên nhanh chóng như vậy? Anh định về nhà hay vào xe ngồi? Tôi nhất thời không biết phải làm sao. Liền hỏi ngược lại, em thì sao? Em định đi đâu? Nhiệt độ cao khiến không khí trở nên loãng. Chúng tôi đã leo lên nhiều tầng. Tôi cảm thấy cơ thể mình như sắp bốc cháy. Mã Bất Phiền không trả lời tôi. Anh ấy mở chai nước khoáng và uống nửa chai chỉ trong một hơi. Sau đó dội nửa chai còn lại lên đầu mình. Tôi cũng lấy nước khoáng trong túi ra. Uống nửa chai rồi dội phần còn lại lên đầu. Chỉ có vậy mới cảm thấy đỡ nóng hơn chút. Hơi mát tạm thời giúp tôi tỉnh táo hơn. Bây giờ là 4 giờ 30 chiều. Còn ít nhất 1 tiếng rưỡi nữa mặt trời mới lặn. Nhiệt độ trong nhà thường thấp hơn ngoài trời khoảng 3 đến 5 độ. Điều này có nghĩa là nếu tôi về nhà, rất có thể sẽ phải chịu cái nóng trên 50 độ. Không khí xung quanh ngày càng nóng rực. Phải đi thôi. Tôi quyết định cùng Mã Bất Phiền về nhà. Không chút do dự, tôi đi theo anh ấy. Lên đến tầng 13, tôi đã kiệt sức như một con chó. Tựa vào tường, chân tay cứng đờ, không thể nhấc nổi bước. Mã Bất Phiền quay lại và kéo tôi đi. Lôi tôi chạy lên trên. Nóng quá. Không khí nóng rực như muốn đốt cháy chúng tôi thành tro. Tầng 14. Tầng 15. Chúng tôi sắp đến tầng 16. Nhiệt độ sàn đã truyền qua giày. Thậm chí lòng bàn chân tôi cũng cảm thấy nóng. Mồ hôi rơi xuống sàn lập tức bốc hơi. Còn phát ra tiếng xèo xèo. Cuối cùng cũng tới. Dấu vân tay mở khóa thành công. Chào mừng về nhà. May mà khóa mật mã chưa bị hỏng do nhiệt. Về đến nhà, Mã Bất Phiền không còn lạc quan như trước. Anh ấy bắt đầu kiểm tra lượng đồ dự trữ còn lại. Tôi lặng lẽ đứng cạnh Mã Bất Phiền, cầm quạt tay quạt cho anh ấy. Bỗng nhiên, tôi nghe thấy tiếng cãi vã từ phòng năm 1907 kế bên, đang lớn tiếng tranh cãi vì vấn đề nước. Anh nói xem giờ phải làm sao? Đến nước pha sữa cho con cũng không có nữa rồi. Tiếng khóc của người phụ nữ vang lên đầy đau đớn. Tiếng khóc xé lòng của đứa trẻ vang lên. Tôi nghĩ đứa bé thật sự rất đáng thương. Tôi bước ra và để lại một chai nước trước cửa nhà họ. Nhưng chỉ vừa ra ngoài một chút, tôi đã cảm thấy không khí như muốn bốc cháy trong từng hơi thở. Cổ họng đau rát. Khi quay trở lại, tôi nhận ra nhiệt độ trong phòng dường như còn cao hơn. Về đến nhà, Mã Bất Phiền nhìn tôi với vẻ nghiêm trọng. Nguyệt Nguyệt, tình hình giờ rất nghiêm trọng. Điều chúng ta có thể làm là bảo vệ bản thân thật tốt. Tôi im lặng không nhìn anh ấy. Tôi biết điều đó, nhưng trong tình cảnh này, trẻ con đâu có tội đúng không? Mã Bất Phiền nhìn tôi và nói, em vẫn luôn tốt bụng như thế.
Nhưng trong tận thế, lòng người khó đoán. Chúng ta chỉ giúp được một lần này thôi. Nếu để lộ đồ dự trữ, điều tôi lo lắng hơn là liệu tôi và em có thể sống sót được không? Mã Bất Phiền không nói thêm gì nữa. Anh ấy tiếp tục kiểm tra đồ dự trữ. Tôi đứng bên cạnh anh ấy, lặng lẽ quạt mát. Tôi hiểu rằng anh ấy làm vậy cũng vì chúng tôi. Ngày thứ 20 của thời tiết nóng kinh hoàng. Do thiếu thốn đồ dự trữ, hàng xóm trên dưới đã bắt đầu đập phá và cướp bóc. Rất nhanh cửa nhà tôi cũng bị đập mạnh liên tục. Mã Bất Phiền cầm theo vũ khí, nhẹ nhàng bước đến gần cửa. Tôi rất lo lắng cửa sẽ bị phá hỏng. Chỉ dám cẩn thận núp sau lưng Mã Bất Phiền. Mở cửa, có đồ ăn, đồ uống không? Lấy ra đây cho chúng tôi ngay. Giọng chửi rủa của một người đàn ông vang vọng trong hành lang kín. Tôi và Mã Bất Phiền nhìn nhau. Cả hai đều im lặng. Chúng tôi không phải người tốt bụng, chúng tôi không có quá nhiều để chia sẻ. Tôi biết các người có trong đó. Vài ngày trước, có phải các người đã đưa nước cho nhà kế bên không? Khi dọn đồ dự trữ, tôi đã nhìn thấy hết. Nhà có nhiều đồ thế mà không chia sẻ. Không mở cửa thì tôi sẽ phá cửa. Không nhận được câu trả lời, họ bắt đầu dùng lực đập cửa. Tôi lo lắng đến nghẹt thở. May mắn thay, điều tồi tệ nhất đã không xảy ra. Cửa vẫn khá chắc chắn. Sau đó, họ lớn tiếng chửi bới rồi bỏ đi. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Đều tại tôi, lòng tốt của tôi khiến nhà bị nhắm đến. Bây giờ chúng ta đã bị họ để ý. Mã Bất Phiền an ủi tôi, đừng tự trách bản thân quá. Trong tình cảnh này, họ có thể tìm từng nhà một và cũng sẽ tìm ra chúng ta. Hơn nữa, họ cũng đã nói rõ. Khi chúng ta kiểm tra đồ dự trữ, họ đã nhìn thấy. Là do chúng ta không đủ cẩn thận. Dù sao, trong tận thế, lòng người mới là điều đáng sợ nhất. Đêm xuống, tôi và Mã Bất Phiền tuy lo lắng, bất an, nhưng cũng không cưỡng lại được cơn buồn ngủ. Chúng tôi thiếp đi. Nửa đêm, tôi chợt nghe thấy tiếng mở khóa cửa. Ngay sau đó, là tiếng một nhóm người xông vào nhà. Cả hai chúng tôi lập tức tỉnh dậy. Khi tôi và Mã Bất Phiền bước ra phòng khách, trước mắt chúng tôi là những người đã đập cửa ngày hôm qua. Lúc này, quản lý tòa nhà cũng đứng cùng họ. Hóa ra họ không phá được cửa, nên đã tìm quản lý để lấy chìa khóa. Hiện tại, thực phẩm và nước rất khan hiếm. Nhà các người có nhiều đồ như vậy, nên giao nộp cho ban quản lý, để quản lý giữ và phân phát. Như vậy, cùng nhau vượt qua khó khăn này. Quản lý nói xong, khóe miệng nở một nụ cười đầy đắc ý. Hắn và những kẻ đập cửa nhìn nhau. Nhưng toan tính trong đầu họ, sao tôi có thể không biết chứ? Các người quá đáng lắm rồi. Chúng ta vốn là hàng xóm. Tôi đã không muốn làm lớn chuyện, nhưng giờ các người chẳng khác gì cướp bóc cả. Đây là xâm nhập cướp tài sản. Nói xong, Mã Bất Phiền lao vào họ, và xô xát nổ ra. Nhưng họ đông người, và còn mang theo vũ khí. Dù Mã Bất Phiền giỏi võ, cũng không thể chống lại cả nhóm. Cuối cùng, một kẻ cầm gậy bóng chày đập mạnh vào đầu Mã Bất Phiền. Tôi hét lên, cứu với, có cướp giết người, đột nhập và cướp bóc đây. Nghe thấy tiếng tôi hét, họ rõ ràng bị hoảng loạn. Tôi ôm lấy Mã Bất Phiền đang nằm bất động, nước mắt tuôn trào không ngừng. Tất cả là tại tôi. Là lỗi của tôi đã để lộ đồ dự trữ. Chính tôi đã khiến chúng ta bị nhắm đến. Tất cả là lỗi của tôi. Chính tôi đã gây ra chuyện này và khiến mọi thứ thành ra thế này. Trong lúc đó, Mã Bất Phiền yếu ớt nói với tôi, Nguyệt Nguyệt, hãy sống tốt, hãy sống tiếp vì tôi, vì cả hai chúng ta. Nguyệt Nguyệt, hãy sống tốt, hãy tiếp tục sống. Đồ dự trữ trong nhà, chắc họ chưa mang đi hết, vẫn còn sót lại. Mã Bất Phiền chưa nói hết câu đã yếu ớt nhắm mắt lại. Nhưng đúng lúc đó, từ bên ngoài vang lên những tiếng nổ lớn, giống như có người kích nổ bom vậy. Cửa chính rung mạnh, kính cửa sổ ngay lập tức vỡ tung thành từng mảnh. Tôi không dám mở mắt, chỉ biết kéo Mã Bất Phiền. Cả hai cùng nép vào góc phòng, run rẩy ôm chặt lấy nhau, cảm nhận từng cơn rung lắc dữ dội của tòa nhà. Bất ngờ, tòa nhà đột nhiên đổ sập. Tôi ôm lấy Mã Bất Phiền. Dù sống hay chết, tôi nhất định không bỏ rơi anh. Thời gian trôi qua,
Tòa nhà bắt đầu tan rã hoàn toàn, một mảnh bê tông lớn rơi xuống ngay bên tôi. Mã Bất Phiền, hẹn gặp lại kiếp sau. Chẳng bao lâu sau, cả hai bị vùi lấp dưới đống đổ nát. Bất chợt, một tia sáng trắng lóe lên trước mắt tôi. Bỗng nhiên, tôi mở mắt ra và phát hiện mình đang nằm trên giường. Toàn thân ướt đẫm mồ hôi, tôi bật dậy khỏi giường, tim đập thình thịch. Tôi đây là mơ sao? Tôi nhìn vào điện thoại. Thời gian hiện tại là 7 ngày trước khi thảm họa bùng phát. Chẳng lẽ tôi đã quay lại quá khứ? Và hơn nữa, tôi trở lại đúng 7 ngày trước khi thảm họa nổ ra. Hình ảnh Mã Bất Phiền và những kẻ đó vẫn hiện rõ trong đầu tôi. Cảnh tượng ấy như vừa xảy ra, một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi như tia chớp. Điều này có nghĩa là Mã Bất Phiền vẫn an toàn. Tôi có thể tìm cậu ấy trong 7 ngày tới. Sắp xếp mọi thứ thật tốt. Tốt quá, lần này tôi nhất định sẽ cùng Mã Bất Phiền sống sót đến cùng.